Bạn chỉ dốc lòng yêu 3 lần trọn vẹn. Hành trình bí mật kiếm tìm một nửa đích thực. Tình yêu luôn là thứ xứng đáng để ta cố gắng. Tình yêu thứ 3, linh hồn sinh đôi của ta. Mối tình thật sự là định mệnh. Tình yêu luôn có cách để lẻn vào tim ta mà ta không hề hay biết hay mời gọi. Chúng ta còn chẳng dám chắc đó có phải tình yêu hay không, bởi vì nó đem cho ta cảm giác thật khác và làm chúng ta đặt ra nhiều câu hỏi. Liệu ta đã từng yêu thực sự hay chưa? Đôi khi ta gặp khó khăn để chấp nhận tình yêu thứ 3 của ta, bởi vì trải nghiệm của ta với tình yêu cho đến thời điểm hiện tại chỉ bao gồm đau khổ và khó khăn. Vào buổi đầu, ta có xu hướng không tin tưởng hoặc đầu tư nghiêm túc vào mối quan hệ này, bởi vì trong giai đoạn đầu tiên của tình yêu linh hồn sinh đôi, ta thực sự cảm thấy họ quá hoàn hảo. Mối tình lãng mạn này là một cơn gió lốc mà để thực sự bắt đầu hiểu được nó, ta phải xóa bỏ hệ thống niềm tin trong tư tưởng của chúng ta về tình yêu phải như thế này, như thế kia. Mối tình này có tuyệt vời không? Có dễ dàng không? Xin thưa không. Nhưng việc có một tình yêu dễ dàng hay không chẳng phải điều quan trọng. Linh hồn sinh đôi là mối quan hệ được gắn kết chặt chẽ về mặt tâm linh. Mỗi chúng ta có một linh hồn sinh đôi cùng chia sẻ với chúng ta một trường năng lượng. Điều làm cho mối quan hệ này khác biệt với những mối quan hệ khác đó là sứ mệnh của nó giúp thăng hoa giá trị của hai bên để thực sự tạo ra sự khác biệt rộng lớn trong cuộc sống này. Bên cạnh sứ mệnh vĩ đại của mình, nhân tố quan trọng nhất của tình yêu này đó là tính vô điều kiện. Điều làm cho mối lương duyên này khác với duyên nghiệp, khác với mối tình duyên nghiệp. Sứ mệnh của tình yêu vô điều kiện, trong khi mối tình duyên nghiệp của ta chịu trách nhiệm hóa giải các mối duyên nghiệp của ta từ nhiều kiếp trước. Sứ mệnh của mối tình sinh đôi linh hồn là dạy cho ta ý nghĩa và cách thức của một tình yêu vô điều kiện. Đó là việc mở rộng tình yêu ra cho đối tác của ta mà không có bất cứ kỳ vọng hay định kiến nào cả. Nói cách khác là vô điều kiện. Mối quan hệ này cuối cùng được định mệnh sắp đặt không chỉ để kết thúc với những đêm ấm áp nằm sưởi ấm cho nhau, mà nó bắt ta phải trở thành một phiên bản tốt hơn của nhân cách ta vốn có. Đó là mối quan hệ sẽ dẫn ta quay lại với bản thân mình, và những cách thức để thực hiện điều đó đôi khi quá khó khăn, nhưng đó là một điều cực kỳ quý giá, bởi vì không ai có thể giúp ta như linh hồn sinh đôi của ta. Cuộc hành trình đó không chỉ giúp ta lan tỏa tình yêu vô điều kiện cho đối phương, mà còn cho chính ta và những người xung quanh ta. Ta không chỉ có thể cảm nhận được xúc giác của tình yêu, mà còn trở thành sự rung động không ngừng. Tình yêu vô điều kiện làm thực sự thăng hoa. Nó xuyên qua thời gian và vượt qua những điều không thể. Đó cũng là mối tình nói rằng em yêu anh chỉ bởi vì anh là anh. Đó là khi ta học được rằng
ta có thể yêu ai đó và chấp nhận tất cả của họ, mà không cố gắng biến họ thành thứ gì đó hoặc bắt họ làm điều gì đó không phù hợp với họ. Đây là lý do tại sao mối tình này cho ta cảm giác dễ dàng trong buổi ban đầu, thật tuyệt vời và thậm chí thật tự do. Chúng ta không cần phải làm gì để đạt được tình yêu này. Tất cả những gì chúng ta cần làm đó là thuận theo tự nhiên. Trước khi chúng ta gặp được linh hồn sinh đôi của mình, ta đã trở nên thoải mái khi ở một mình. Ta hạnh phúc với bản thân, và đôi khi ta thậm chí còn chẳng quan tâm chuyện ta có đến với một mối quan hệ khác hay không. Cho nên khi lần đầu tiên gặp người đặc biệt này, ta không mang theo kỳ vọng, không có mốc thành tựu mà ta muốn chạm đến như hôn nhân hay con cái. Ta đơn giản là thích thú với sự có mặt của con người này đến bất kỳ nơi đâu mà trải nghiệm này dẫn dắt ta đi. Nó cho ta cảm giác dễ dàng, bởi vì tình yêu vô điều kiện đã có sẵn từ đầu. Dễ dàng ngay cả khi ở giai đoạn sau, mối quan hệ này sẽ đòi hỏi ta phải nỗ lực. Đây là lý do tại sao ta phải đi qua nhiều bài học và giai đoạn để có thể đến được nơi ta không chỉ hiểu rõ được tình yêu mà còn phải sống đúng với hiểu biết đó. Nơi đó ta không chỉ cảm nhận được tình yêu mà ta hòa là một với tình yêu. Để điều gì đến cứ đến. Nhân tố quan trọng nhất trong sự vận hành của mối quan hệ linh hồn sinh đôi đó là chúng ta không cố gắng để biến nó thành thứ không phải là nó. Chúng ta để mối quan hệ tự hiển lộ, và trong lúc đó mối quan hệ hình thành một cách tự nhiên. Con người chúng ta đều rung động ở những tần số khác nhau, nhưng sự khác biệt với những linh hồn sinh đôi đó là họ rung động với cùng một tần số, cùng một mức năng lượng. Đây thường là điều chúng ta không thể diễn tả về con người này lúc ban đầu, nhưng chúng ta sẽ chỉ cảm thấy có hiểu biết nào đó với đối phương, một mức độ thoải mái vượt qua bất kỳ mối quan hệ nào trước đó. Những linh hồn sinh đôi có một mức rung động cao ngay cả trước khi họ gặp gỡ. Kết quả là một lực kéo kỳ diệu đưa chúng ta đến với họ, bất kể điều đó có vẻ phi logic như thế nào đi nữa. Cảm xúc như an lạc, hạnh phúc, hài lòng, hình tượng tốt về bản thân và dĩ nhiên là tình yêu. Đó là những cảm xúc có mức rung động cao nhất. Cho nên chúng ta đi qua giai đoạn này và chữa lành hoàn toàn những vết thương từ những mối tình duyên nghiệp. Rung động của chúng ta sẽ tăng lên một khi chúng ta bắt đầu thực tập chánh niệm, giữ sự chú tâm trong hiện tại và kiểm soát suy nghĩ của mình. Chúng ta sẽ nhận được ngày càng nhiều tần số rung động của yêu thương hơn. Đó chính là sứ mệnh thực sự của sự gắn kết này. Linh hồn sinh đôi của ta thường là một người mà ta chưa hề nghĩ là sẽ sánh vai với họ, thậm chí là người từng bị ta xếp vào danh mục không phù hợp với ta. Đa số linh hồn sinh đôi nói rằng nửa kia của họ chẳng giống gì với mẫu người lý tưởng của họ cả. Đó là sự gắn kết tình cảm có một không hai trên đời, và tuy chúng ta có thể có nhiều người tình tâm giao hay người tình duyên nghiệp, chúng ta chỉ có thể có duy nhất một linh hồn sinh đôi. Một sự gắn kết không giống bất kỳ sự gắn kết nào khác.
Và một người chỉ có một mong muốn duy nhất, đó là chúng ta học được cách để yêu bản thân sâu đậm như cách họ yêu thương ta. Nhưng tất cả điều đó sẽ không đến trong một hộp quà được gói đẹp đẽ và tiện lợi. Tình yêu này thường sẽ đến như một cơn lốc xoáy điên cuồng, và cuộc sống của ta được đánh dấu bằng một cột mốc từ đó. Để có thể đến với linh hồn sinh đôi, chúng ta không chỉ cần giải nhiều nghiệp duyên trong đời, mà còn cần tập trung hơn vào bản thân mình như một cá nhân độc lập. Chúng ta cần trải qua mối tình thứ nhất và thứ hai để có thể chữa lành vết thương của mình. Nếu không, chúng ta cũng sẽ đối xử với linh hồn sinh đôi của mình như những mối tình khác, và sẽ không thể ý thức được sự đặc biệt mà chỉ nó mới sở hữu. Khi chúng ta học hỏi thật nhiều về ta là ai, ta không còn trông đợi người khác đến hoàn thiện ta nữa. Chúng ta cảm thấy tự tin, an toàn và hạnh phúc hơn khi sống độc thân. Cho nên khi linh hồn sinh đôi của ta bước vào bức tranh cuộc sống, không có áp lực nào ép ta phải biến nó thành thứ gì khác. Một tình yêu mang lại cho ta một cảm giác thật dễ dàng. Linh hồn sinh đôi không hoàn hảo, nhưng đó là sự gắn kết sẽ truyền cảm hứng cho ta. Cuộc sống sẽ không còn như trước nữa. Tuy không có mối quan hệ nào là hoàn hảo, tình yêu hiện tại vẫn cho ta cảm giác nó đến thật nhẹ nhàng. Chúng ta có thể cảm nhận bằng trực giác rằng con người này quan trọng đối với ta. Cho dù điều đó xảy ra theo cách nào, trong giây đó chúng ta cảm thấy cả cuộc đời ta thu nhỏ lại vào khoảnh khắc này. Cho dù cố gắng phủ nhận điều đó như thế nào, chúng ta đều được nhìn thoáng qua một thứ mà mình chưa từng nghĩ là có thể xảy ra. Bất kể thời điểm hay sự bất khả thi của nó, một sự gắn kết tận sáng làm cho ta không thể nào quên được. Mục đích cuối cùng của mối liên hệ này đó là trưởng thành. Có nghĩa là trong nhiều trường hợp, mối liên hệ này có thể cần nhiều tháng hay nhiều năm để có thể đơm hoa kết trái. Quá trình trưởng thành trong mối liên hệ này không giống bình thường. Thay vì chữa lành quá khứ của ta, nó giúp ta mở lòng ra đón nhận tương lai. Lần này trọng tâm không phải ở câu hỏi ta là ai, mà là ta phải trở thành người như thế nào. Điều này không có nghĩa chúng ta không được ở bên cạnh linh hồn sinh đôi của ta trong giai đoạn này, mà nghĩa là ta phải hiểu rằng sự ưu tiên chính của mối liên hệ này chính là sự phát triển cá nhân. Mối quan hệ tình cảm luôn tự tìm đến sau đó. Tình dục trỗi dậy. Một trong những đặc điểm của mối quan hệ linh hồn sinh đôi chính là sự cuốn hút của thân xác và khao khát giới tính giữa hai người. Những linh hồn sinh đôi có sự cuốn hút về thể xác mạnh mẽ với nhau bởi vì họ có cùng một mức năng lượng, bởi vì sự thoải mái và bởi vì tình dục của linh hồn sinh đôi nâng tầm suy nghĩ của chúng ta về tình dục thường được mô tả như một điều tuyệt vời nhất trong cuộc sống. Đó không chỉ là sự ân ái say đắm, mà còn là một niềm đam mê cháy bỏng không thể xảy ra với những mối quan hệ tình cảm khác. Cảm giác giống như đó là một phản ứng không tự chủ của cơ thể mỗi khi chúng ta gặp họ hoặc gần bên họ. Sự thu hút này xảy ra không chỉ bởi ta bị cuốn hút bởi vẻ ngoài của họ hay tính cách của họ, mà còn bởi đó là sự thu hút giữa hai linh hồn, là cảm giác thực nhìn nhận, chấp nhận với người khác,
cảm giác không thể giải thích được khi người đó mất chúng đài của ta, khi chúng ta từ lâu đã quên phải đi điều đó. Linh hồn sinh đôi cũng là nổi bật tình dục như một sự trao đổi năng lượng. Nhiều người phụ nữ nói rằng không hề biết tình dục là gì cho đến khi họ gần gũi với linh hồn sinh đôi của mình. Đó là biểu hiện của mối liên hệ giữa linh hồn với linh hồn, nhưng cũng là sự thu hút trên nhiều chiều không gian mà chúng ta cảm thấy với họ. Có sự khác biệt giữa một người có thể làm bạn hứng thú về thể xác và người có thể làm bạn hứng thú về tâm linh hay tâm trí. Nhưng mối liên hệ linh hồn sinh đôi là mối liên hệ của tâm trí, thân xác và linh hồn. Sự cuốn hút xuất hiện trong mọi tầng. Chúng ta không chỉ muốn làm tình với họ ngay, chúng ta muốn ở bên cạnh họ, để nói chuyện với họ, để ngồi im lặng cùng nhau và tận hưởng sự hiện hữu cùng nhau. Đó không chỉ là sự hòa hợp tình dục, đó còn là một cảm giác trọn vẹn hay hoàn thiện. Đó là lý do tại sao chúng ta có từ chối mối quan hệ này như thế nào và trong bao lâu. Chúng ta luôn sẽ được dẫn dắt quay về với nhau. Khi một linh hồn tìm được ngôi nhà của nó sẽ không bao giờ có thể quên. Ngọn lửa cháy chậm. Những linh hồn sinh đôi luôn biết thời điểm hoàn hảo để bước vào cuộc đời nhau. Có thể đó là khi họ chấm dứt một cuộc hôn nhân, hay sau quá trình tự chữa lành bản thân nhiều năm. Dường như điều đó xảy ra theo tiếng gọi của định mệnh. Ngay cả vào những lúc hoàn cảnh tưởng chừng như không thích hợp hoặc quá khó khăn. Phần lớn cuộc sống đơn giản vận hành theo tự nhiên. Tình yêu này cho ta cảm giác quá dễ dàng trong giai đoạn đầu. Chúng ta thường xếp loại nó theo cách chúng ta cảm thấy thoải mái. Chúng ta dám dán nhãn cho nó là tình bạn. Chúng ta chỉ là bạn bè. Và sau đó cố gắng để đi tới. Nhưng cũng giống như việc ta không thể có mối quan hệ tình cảm nếu những cảm xúc đó không tồn tại. Chúng ta không thể giả vờ rằng một mối liên hệ chỉ dừng ở mức bạn bè khi những cảm xúc mãnh liệt vẫn luôn hiện hữu. Chúng ta đã để cho trái tim mình tan vỡ quá nhiều lần trước đó. Cho nên thay vì chớp lấy thời cơ, chúng ta lại khởi đầu như những người bạn và xem nó đi đến đâu. Ta không biết rằng ta đang xây dựng 5 nền tảng cơ bản trong quá trình đó. Tuy sự hấp dẫn thể xác xuất hiện từ những ngày đầu tiên, chúng ta thường sẽ không nhảy vào một mối quan hệ ngay lập tức. Không phải vì những cảm xúc đó không tồn tại, mà bởi vì chúng ta cảm thấy ổn với việc không thúc ép bất cứ thứ gì trong lần này. Cảm giác đã quen biết khi mới gặp mặt là có thật. Giai đoạn này là để ta mở cửa cho tình yêu tiến vào, trải nghiệm mối quan hệ mạnh mẽ trong hiện tại, và sau đó tiếp nhận hiểu biết đó và tự mình suy ngẫm. Quyết định tiếp tục để mọi việc tiến triển với linh hồn sinh đôi của ta là cực kỳ quan trọng, bởi vì nó phản ánh sự phát triển cá nhân từ trước đến nay của chúng ta. Ngay cả khi chúng ta muốn bước đi thật cẩn trọng, ngay cả khi chúng ta không vội vàng để cầu cạnh người khác hoàn thiện ta vẫn phải đưa ra lựa chọn tỉnh táo để duy trì sự gắn bó này. Chúng ta phải quyết định rằng ta đã chuẩn bị sẵn sàng. Chúng ta không thể lựa chọn linh hồn sinh đôi của ta
cho đến khi ta chọn chính mình. Nếu không thể làm được điều đó, chúng ta không thể thực sự cam kết ở lại với chuyến hành trình mà mối liên hệ này yêu cầu. Ta không thể thả lỏng và tin tưởng để được dẫn dắt đến một hướng mà ta chưa bao giờ nghĩ đến. Và chúng ta không thể thực sự trọn tình yêu của linh hồn sinh đôi của ta, bởi vì cả hai người đều có cùng một tần số rung động. Anh ấy sẽ cảm nhận được những nghi ngờ và ngần ngại của ta. Việc sống bên cạnh linh hồn sinh đôi không phải chỉ là một mối quan hệ tình cảm, đó là cả một cuộc đời. Sẵn sàng cho tình yêu. Sẵn sàng cho tình yêu nghĩa là chúng ta sẵn sàng để thực hiện mọi thứ theo cách khác vào lần này. Cho dù có bao nhiêu thử thách đi chăng nữa, cho dù khoảng cách hay những chia cắt từ xã hội làm các linh hồn sinh đôi xa cách, họ cũng sẽ luôn tìm được cách để đến bên nhau. Bởi vì khi họ ở bên cạnh nhau, cả thế giới dường như biến mất. Những điều tuyệt vời nhất thì không từ ngữ nào có thể diễn tả. Linh hồn sinh đôi cùng nhau vượt qua nhiều giai đoạn cũng là một phần của cuộc hành trình lớn. Một số giai đoạn thật tuyệt vời và làm mặt đất dưới chân ta rung động, như cuộc gặp đầu tiên hay nụ cười đầu hay nụ hôn đầu tiên. Những giai đoạn khác khó khăn bởi vì chúng ta chỉ muốn họ ở bên cạnh ta để có thể tận hưởng giây phút bên nhau và tận hưởng thứ tình yêu cho ta cảm giác quá đổi dễ dàng. Sẽ luôn có những khoảng cách xuất hiện trong mối liên hệ này, đôi khi là sự chia cắt về địa lý, đôi khi ta cần chữa lành nhiều hơn nữa trước khi hai người đến với nhau. Nhưng ý thức thì luôn ở đó, và cả hai người sẽ dẫn dắt lẫn nhau trong cuộc hành trình này. Họ sẽ không phải đi qua những hành vi thiếu lành mạnh hay bạo hành, mà đi qua niềm khao khát thực sự muốn giúp đỡ người kia trở thành con người tốt nhất của họ. Vì quá trình hồi phục mà hai người đã trải qua, một người tình linh hồn sinh đôi sẽ không bao giờ bỏ mặc bạn hoàn toàn. Họ có thể không sẵn sàng cam kết hoàn toàn bởi vì họ vẫn còn vấn đề trong tâm hồn cần giải quyết. Nhưng họ dần nhận ra bản thân, dần quay về với linh hồn sinh đôi của mình. Tuy mối tình này có thể dẫn đến với ta một cách bất ngờ, cách ta vẫn phải hành động để biến nó thành sự thật, hoặc sắp xếp lại cuộc sống của chúng ta để điều đó xảy ra. Dù là cố ý hay vô tình, họ vẫn sẽ đem đến thách thức cho ta. Họ vẫn có thể giúp ta phục hồi sâu sắc hơn bằng cách đặt lại câu hỏi, bắt ta chịu trách nhiệm cho bản thân. Họ đã xúc tiến quá trình hồi phục của ta. Chẳng khó gì để nghĩ chúng ta sẵn sàng cho tình yêu vĩnh cửu của mình, cho đến khi chúng ta thực sự nhìn vào mắt họ và nhận ra chính xác cuộc sống của chúng ta đã thay đổi như thế nào. Bài học lớn nhất trong giai đoạn này có thể không phải tình yêu là thứ ta cần giải quyết, là chúng ta có thể đến được nơi mà ta chỉ cần ngồi lại và tận hưởng tình yêu. Thực tế, ta chưa từng biết tình yêu là gì cho đến hiện tại. Khi thứ gì đó được định sẵn sẽ xảy ra, không điều gì có thể làm nó dừng lại, ngay cả bản thân ta. Một loại kết nối cho ta cảm giác thỏa mãn. Ta nhìn vào đôi mắt của đối phương và biết chắc rằng không ai trên địa cầu này có thể yêu ta theo cách đó.
Đó là thử tình yêu vượt qua bất cứ thứ gì và tiếp tục chứng tỏ bản thân ngay cả khi ta đã buông bỏ hy vọng từ lâu. Linh hồn sinh đôi là thật. Đó là một mối liên hệ vượt trên mọi lý lẽ hay những sự kỳ vọng. Nhưng nó không có nghĩa mọi thứ sẽ dễ dàng, và không có nghĩa chúng ta luôn sẵn sàng cho những điều mối quan hệ này đem đến cho cuộc đời ta, hay những cách mà cuộc sống của ta sẽ thay đổi bởi vì tình yêu này. Hãy để tình yêu tìm thấy ta. Một mối quan hệ xảy ra thật tự nhiên nhờ vào sự trưởng thành và quá trình tu dưỡng tâm hồn mà mỗi người phải tự thực hiện cho riêng mình. Tuy chính tần số rung động bằng nhau là thứ đem chúng ta lại với con người này, đó cũng là cảm giác có thể làm cho ta muốn chạy trốn về phía ngược lại, dù đó chỉ là giai đoạn nhất thời. Mối quan hệ này sẽ không vận hành hoặc trông giống như bất kỳ mối quan hệ tình cảm nào mà chúng ta từng có. Đó là mối tình được đón nhận nhân danh tình yêu. Sứ mệnh cuối cùng của tình yêu linh hồn sinh đôi chính là để thức tỉnh ta và giúp ta trở thành con người mà ta được định sẵn phải trở thành. Tình yêu đó là để ta tận hưởng một mối tình và người đồng hành thật tuyệt vời. Nhưng chúng ta cũng phải trưởng thành bởi mối liên hệ này. Tình yêu đó như được vũ trụ hòa ấp phối khí, và chúng ta không hề nghĩ đến việc rời xa hay làm tổn thương người kia. Bởi vì ngay cả khi tình yêu không được thổ lộ bằng lời trong một buổi ban đầu, ta vẫn sẽ luôn cảm nhận được nó. Tuy nhiên, ta đã học được rằng cho dù nhiều thứ cho ta cảm giác thật tuyệt vời, nhưng ta không thể và không còn muốn biến chúng thành những thứ không phải bản chất của chúng. Cho dù sau một khoảng thời gian dài bên nhau, những linh hồn sinh đôi vẫn sẽ dành mỗi ngày thật chậm để bên nhau. Đây chính là thứ tình yêu sẽ tự tìm đến ta, bởi vì ta đã ngừng truy tìm tình yêu, và bởi vì cuối cùng ta đã sẵn sàng cho tình yêu. Ta đã quyết định tập trung cho bản thân và tận hưởng cuộc sống theo cách của ta. Ta hài lòng với cuộc sống hiện tại ngay cả khi ta vẫn chưa có người thương bên cạnh. Tuy nhiên, đó không phải là ta đóng cửa với tình yêu, mà bởi vì ta đang mở lòng. Ta không còn cảm thấy mình bất nữ tính hơn chỉ vì mình không có một người đàn ông bên cạnh. Học cách đón nhận. Việc muốn thứ gì đó khác với việc giang tay và mở cửa trái tim mình thật rộng để đón nhận điều đó. Chúng ta phải học cách đón nhận linh hồn sinh đôi của mình cùng với sự vững vàng và sự quan tâm mà họ đem đến một cách có ý thức. Có thể ta không biết phải làm gì với sự quan tâm và cử chỉ ngọt ngào của anh ấy, vì ta không biết cách xử lý một mối quan hệ không có hỗn loạn. Ta chưa từng có kinh nghiệm này. Phát triển luôn là mục tiêu. Hãy tiếp tục mối quan hệ một cách chậm rãi và chân thành, bằng việc chia sẻ cởi mở về những gì ta đã trải qua. Ta sẽ nhận ra rằng ta đã sẵn sàng để đón nhận nhiều hơn. Tuy ta đã nỗ lực nhiều để trưởng thành trước khi gặp linh hồn sinh đôi của ta, mối quan hệ này sẽ đòi hỏi ta nhiều hơn bất cứ mối quan hệ nào khác. Quyết định để sống minh bạch, có trách nhiệm và để tránh xa những thói quen hay vòng lẩn quẩn cũ không phải lúc nào cũng dễ dàng.
Mối quan hệ sinh đôi sẽ đi qua nhiều giai đoạn trong chuyến hành trình này. Giai đoạn 1 là nhận thức, khi hai linh hồn sinh đôi gặp nhau lần đầu và trải nghiệm thứ tình yêu mà họ không thể chối bỏ dù họ có cố cách nào đi chăng nữa. Bài học bây giờ là một mối quan hệ có thể thường trường tồn với thời gian và cũng có thể là một phương tiện giúp ta trưởng thành thật nhiều. Khi ta gặp linh hồn sinh đôi của mình và bắt đầu cảm thấy dòng năng lượng đang vào nhau, ta không còn cách nào khác ngoài việc cảm thấy rằng mọi thứ ta đã trải qua đã dẫn dắt ta đến với khoảnh khắc này. Ta sẽ phải tin rằng tình yêu có thể kéo dài mãi và nó có thể giúp ta trưởng thành mà không nhất thiết phải liên tục mang tổn thương đến cho ta. Chúng ta phải học được rằng trưởng thành không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với nước mắt và nỗi đau, mà còn là những cuộc trò chuyện dài và tình yêu vô điều kiện. Đây chính là mối tình làm cho tất cả mối tình khác trở nên không còn quan trọng. Tình yêu này sẽ cho ta thấy tại sao ta không thể đến với bất kỳ ai khác trước đó. Nhưng nó cũng sẽ thách thức hệ thống niềm tin của ta về tình yêu và tháo gỡ những khúc mắc ta vẫn đang bấu víu để được yên thân. Nó sẽ tiếp tục thử thách ta theo nhiều mức độ để chứng minh đây có thực sự là tình yêu hay không. Ngay cả trong lúc họ vắng mặt, ngay cả trong rối loạn lộn xộn, thất vọng buồn bã, tình yêu vô điều kiện vẫn tồn tại. Điều quan trọng là ta phải đón nhận người đàn ông tuyệt vời này vào cuộc sống của mình, mà còn phải nhận ra những kích thích mà thử thách của anh lập ra thật sự đang phát huy tác dụng. Hãy tiếp tục trưởng thành và khám phá ra sự độc lập của mình trong một mối quan hệ. Giai đoạn thứ 2 của mối quan hệ linh hồn sinh đôi xảy ra khi ta bị đem ra khảo nghiệm, khi dường như chúng ta chính là trở ngại lớn nhất để hai người đến với nhau. Không phải bởi vì chúng ta không yêu nhau, mà bởi vì chúng ta e sợ, chúng ta nghi ngờ bản thân, và chúng ta vẫn phải chiến đấu với những cảm giác liệu ta có xứng đáng với tình yêu này hay không. Tuy chúng ta phải học hỏi để có niềm tin mà không hy sinh chính mình, và phải tin tưởng vào những cảm giác cũng như sự hiểu biết từ nội tâm của ta, đôi khi chúng ta cũng phải vượt qua cảm giác không xứng đáng với một tình yêu như thế nào. Những linh hồn sinh đôi sẽ không bao giờ hoàn hảo, nhưng mối quan hệ này đáng để ta cố gắng. Mỗi người có những vấn đề khác nhau phải vượt qua và chữa lành. Linh hồn sinh đôi phải học cách để làm chủ được tình yêu trong sự cân bằng tinh tế của việc trao tặng những điều tốt đẹp cho bản thân trước, bởi vì đó là sự phản ánh trực tiếp những điều ta có thể đem đến cho người khác. Chúng ta phải yêu bản thân thật nồng nhiệt đến mức chúng ta không còn sợ bị bỏ rơi. Chúng ta phải chủ động nói về những thứ quan trọng đối với ta, vì ta biết rằng đó là những điều giúp hai người sát lại gần nhau hơn. Tuy hai linh hồn sinh đôi được kéo lại với nhau bởi vì họ có chung một tần số rung động, nếu vào một lúc nào đó tần số bị giảm đi hay thay đổi tùy vào sự đấu tranh trong chính nội tâm của ta, thì điều đó cũng sẽ thay đổi sự kết nối giữa họ.
Đối thoại là phần quan trọng giúp duy trì sự rung động. Ngay cả trong giai đoạn này, tình yêu vẫn luôn ở đó, đôi khi mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Không phải theo cách truyền mến ta dành cho người tình tâm giao, hoặc có đôi chút ấm áp như với người tình duyên nghiệp, mà đến một chiều sâu chưa từng cảm nhận trước đây. Cả hai đều phải tiếp nhận tình yêu vô điều kiện này, và luôn nhớ rằng cho dù họ làm gì hay làm điều gì xảy ra, họ vẫn sẽ luôn được yêu thương. Họ phải thấu hiểu cảm giác nội tâm rằng họ xứng đáng được yêu, dù trên đỉnh cao hay đang dưới vực sâu. Mối quan hệ linh hồn sinh đôi chính là phần thưởng của ta, vì ta không chỉ trưởng thành qua những mối tình trước, mà còn vì ta đã không chạy trốn quá trình này cho dù điều gì xảy ra đi nữa. Thuận theo và tin tưởng. Chúng ta bắt đầu tin rằng tình yêu thật sự có thể kéo dài vĩnh viễn. Giai đoạn cuối cùng của sự gắn kết này đó là thuận theo và kết hợp. Sau những kích thích ban đầu và khảo nghiệm, ta đến với nhau một cách vững vàng hơn trước. Nhưng khác lúc trước, bởi ta không còn vội vã nữa. Chúng ta không còn lo sợ rằng tình yêu này sẽ cất cánh bay mất vào ngày mai. Ta đơn giản chỉ cần thuận theo và tin tưởng. Mọi thứ xảy ra đúng vào lúc chúng được định trước sẽ xảy ra, và không nhanh hơn một khắc nào. Chính sự cân bằng là điểm chúng ta biết được giá trị của mình, nhưng chúng ta không nghĩ rằng chúng ta tốt hơn những người khác. Sự cân bằng lành mạnh của bản ngã là việc biết được điều chúng ta xứng đáng, cũng như điều mà người khác và thế giới xứng đáng nhận được từ ta. Chúng ta chỉ có thể bước chân vào mối quan hệ của hai linh hồn sinh đôi một khi chúng ta được chữa lành, trưởng thành và có thể thật sự cam kết bản thân đối với khái niệm vĩnh viễn. Tình yêu vĩnh hằng không giống một mối quan hệ truyền thống. Chúng ta sẽ cảm thấy tình yêu vĩnh hằng trước cả khi ta thực sự về một nhà với nửa kia, trước cả khi ta có bất kỳ sự cam kết rõ ràng nào. Đó là những cảm xúc chúng ta không thể nào chối bỏ, cho dù ta có cố như thế nào đi nữa. Đó chính là loại tình yêu hết lần này đến lần khác hiện thân chống đỡ mọi gian nan, và chính phép thuật này là thứ đã làm nên hai linh hồn sinh đôi. Chính khả năng phải chịu tổn thương thật nhiều làm cho tình yêu này trở nên tuyệt diệu đến vậy. Có những tình yêu vượt qua được mọi chướng ngại, không điều gì có thể làm chúng ta chùn bước, ngay cả bản thân chúng ta, bởi vì cố gắng chạy thoát khỏi linh hồn sinh đôi cũng chính là đang cố chạy thoát khỏi chính bản thân mình. Khi là thật, tình yêu sẽ chẳng bao giờ chấm dứt. Tình yêu chỉ hiển lộ mặt thật theo thời gian, băng qua nhiều chướng ngại vật, thử thách và thậm chí những tổn thương, ngay cả khi chúng ta có mọi lý do hợp lý để đóng lại, khóa lại và vứt chìa khóa đi. Khi tình yêu là thật, nó sẽ không đời nào kết thúc, không đời nào nao núng, ngã nghiêng, và dĩ nhiên là không đời nào thất bại. Linh hồn sinh đôi không chỉ là điều lạ thường, khó tin, mà còn bất diệt. Tuy nhiên, vì chúng ta từng đi qua vô số lần thất tình trước đó, nên ta phải rút ra điều này cho bản thân, và nó chỉ là thứ chúng ta có thể nhận ra theo thời gian. Đó là nhận thấy rằng bất luận chúng ta đã trải qua biết bao nhiêu ngày tệ hại, bất luận chúng ta có thể quay lại hành vi tự hủy hoại bản thân
hay tự làm mình tổn thương nhiều biết nhường nào. Bất luận sự hồ nghi của ta lớn đến đâu, tình yêu thật sự không bao giờ từ bỏ. Chính mối tình này khiến chúng ta phải để bản thân ta chuẩn bị để nhận ra rằng không chỉ tình yêu này mà cả con người này sẽ không đi đâu hết. Ta học được rằng tình yêu không đến trong những vỏ bọc đẹp đẽ giống như ta kỳ vọng ở nó. Nó không phù hợp cho chúng ta. Nó sẽ không bao giờ đòi hỏi chúng ta từ bỏ con người thật của mình để làm nó trở nên tốt đẹp. Nhưng nó quả thật sẽ đến. Linh hồn sinh đôi kêu gọi tình yêu vĩnh hằng của chúng ta, vì không gì có thể hủy hoại tình yêu đó hoặc mang nó đi. Nó là thứ tình yêu vẫn luôn hiện diện ở đây. Chính chúng ta mới phải là người đi một chặng đường dài để hiểu được điều đó. Các linh hồn sinh đôi biết chính xác vị trí đưa lưỡi dao. Họ biết vết thương nào cần phải chảy máu để giúp chúng ta trưởng thành. Định nghĩa về sự vĩnh hằng của riêng chúng ta. Đôi lúc ta phải quyết định làm những việc ta cảm thấy đúng. Tình yêu mãi mãi luôn ở đó, bởi nó chẳng thể là bất cứ thứ gì khác. Vì ta đã học được rằng mặc dù có vô số người trên thế gian này, nhưng chỉ duy nhất một người có thể biểu lộ bản thân họ như một người mà chúng ta không muốn, hay thậm chí không thể sống thiếu họ. Em không muốn sống thiếu anh. Sẽ ra sao nếu chúng ta nhận ra chúng ta không chỉ sống hạnh phúc hơn với nhau, mà cuộc sống ta cũng từ đó mà tốt đẹp hơn? Tất cả chúng ta đều cần một ai đó. Em nhớ anh, đã lâu không được gặp anh rồi. Để thật sự thấm thía được rằng tình yêu này là bất diệt, để chấp nhận người này sẽ không bỏ đi đâu hết, chúng ta cũng phải thừa nhận với người ta. Chúng ta cũng phải thừa nhận với người ta yêu rằng chúng ta cần có họ. Chúng ta phải nhìn nó như một nhận thức. Chúng ta phải hiểu rằng cần đến người khác không có nghĩa chúng ta bằng cách nào đó trở nên kém cỏi. Cần đến một ai đó có nghĩa là họ làm thỏa mãn một điều gì đó trong cuộc sống của ta mà không ai khác làm được. Họ mang lại một thứ mà chẳng ai khác mang lại được. Nó có thể là mang lại cho ta sự thấu hiểu mà ta trước giờ chưa từng trải nghiệm. Họ có thể cho ta cảm giác như họ là trung tâm hỗ trợ của ta. Họ giúp ta chọn con đường đúng, hay về phương diện nào đó, ta ngày càng được là chính mình hơn khi ở bên họ. Chúng ta thật sự chẳng thể cam kết với bất kỳ mối quan hệ nào nếu trước tiên chúng ta không thể nhận ra hay thú nhận rằng chúng ta cần đến một ai đó. Chúng ta không được sinh ra trên cõi đời này và sau đó bị bỏ mặc để tự lo thân mình. Ta cần cha mẹ hay những người lớn chăm sóc về mặt thể lý và tình cảm để sống sót và lớn lên. Chúng ta cần bạn bè anh em, ông chủ, khách hàng. Chúng ta cần mọi người, vì chẳng ai muốn đơn thân độc mã đi qua cuộc đời này. Điều quan trọng nhất là những thứ mà ta không thể mua được hoặc không thể mang lại được cho bản thân. Ta cần một người đàn ông chi trả cho những kỳ nghỉ tới của mình không? Không, nhưng liệu ta có cần một người đàn ông ôm chặt ta vào cuối ngày không? Có. Liệu ta có cần một người đàn ông ủng hộ những giấc mơ trong cuộc đời ta và trở thành người che chở cho ta không? Có. Nói rằng chúng ta cần đối phương, linh hồn sinh đôi của ta là nói rằng vâng,
Em là người tuyệt vời, cuộc sống của em thật tuyệt vời, nhưng anh thậm chí còn khiến nó đẹp đẽ hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn so với nếu chúng ta ở riêng, so với nếu ta đến với người khác, người thiếu thấu hiểu hay không mang lại cảm giác cho ta. Không có tình yêu nào tốt hơn tình yêu nào. Mọi thứ đều là một chu kỳ, tất cả mọi thứ đều có liên quan đến một bài học trước đó. Chúng ta không thể hiểu được tình yêu vĩnh hằng cho đến khi nào chúng ta từng bị tổn thương, đến khi nào chúng ta thú nhận rằng ta cần một ai đó hiểu thấu giá trị cá nhân của riêng ta, và học được rằng chúng ta không thể khiến bất kỳ ai thích hợp với vai bạn trai mà vẫn có được một mối quan hệ ý nghĩa hoặc viên mãn. Không có tình yêu nào tốt hơn tình yêu nào, không có người yêu nào tốt hơn người yêu nào. Những linh hồn sinh đôi có nhiệm vụ dạy cho nhau về bản thân họ. Ta có nhiệm vụ thức tỉnh lẫn nhau để trở thành một phiên bản tốt hơn của ta, trở nên ý thức, tỉnh thức hơn và trung thực hơn về những khát khao và mong muốn của chúng ta. Đây là thứ tình yêu làm chúng ta cảm thấy ta đang là con người tốt nhất của chính mình. Đây là thứ tình yêu mà ta có cảm tưởng là hợp nhất với ta. Đây là thứ tình yêu truyền cảm hứng cho ta, thách thức ta phát triển và trung thực với chính mình. Tình yêu này không để yên cho ta tiếp tục làm những chuyện ngớ ngẩn mà bấy lâu nay ta cứ làm. Nó khiến ta muốn làm tốt hơn, trở nên tốt hơn. Và vì vậy khi chúng ta bắt đầu tin rằng tình yêu này là tốt hơn, khi trong thực tế nó là thứ tình yêu giúp ta trở nên tốt hơn, khi chúng ta bắt đầu có cảm giác mình đang đạt được trọn vẹn tiềm năng của mình, cảm giác giống như chúng ta đang thức tỉnh khỏi một màn sương mù và không còn mắc kẹt trong các mối quan hệ giới hạn bản thân, chúng ta bắt đầu nhìn mọi thứ sáng tỏ hơn. Không riêng gì tình yêu, thế giới, mà quan trọng nhất là bản thân chúng ta. Các linh hồn sinh đôi rất đặc biệt, vì chúng ta cuối cùng có thể thực sự nhìn thấy bản thân chúng ta, sự tuyệt vời của chúng ta và cả những lĩnh vực mà chúng ta cần phát triển. Tình yêu với linh hồn sinh đôi không hẳn là tốt hơn những tình yêu trước đó, mà đúng ra là ta đã thay đổi cách trải nghiệm về tình yêu. Chính linh hồn sinh đôi của ta, tình yêu bất diệt của ta, người truyền cảm hứng cho ta trở thành con người tốt nhất của mình, người giúp chúng ta chữa lành và cũng là người cho ta thấy tình yêu đích thực là gì. Chúng ta không chỉ cần có họ, mà chúng ta còn cần đến họ để trở thành và là một con người tốt nhất của chúng ta. Tình yêu vĩnh hằng không phải là hạnh phúc trăm năm. Chúng ta cần linh hồn sinh đôi của mình để bắt chúng ta chịu trách nhiệm, để kích thích chúng ta, khuyến khích chúng ta yêu bản thân mãi mãi. Không bao giờ có một tình yêu hoàn hảo, tuy nhiên ta sẽ có một tình yêu không bao giờ chịu đầu hàng. Chúng ta sẽ gặp xung đột cả với đối phương và với bản thân ta. Chúng ta sẽ phải thỏa hiệp, nhưng đó cũng là cảm giác về thứ tình yêu mới mẻ, vô tận không biết mệt mỏi. Cảm giác đó khiến chúng ta tin tưởng vào tình yêu trở lại. Phép màu nhiệm ấy, tình yêu vĩnh hằng còn chứa đựng nhiều thứ quý giá hơn cả một cuộc tình trăm năm hạnh phúc bên nhau. Nó còn là
về việc nhận ra, học hỏi và đưa bản thân chúng ta vào trong một thứ tình yêu sâu sắc dành cho bản thân ta, mà chúng ta không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chọn thứ tình yêu đã yêu thương chúng ta theo cách tương tự. Phát triển tình yêu thương dành cho bản thân là một cuộc hành trình, cũng giống như hiểu rõ mọi ngóc ngách của tình yêu vô điều kiện dành cho người khác. Xong để trao nó cho một người yêu, cho linh hồn sinh đôi của ta phải trao nó cho bản thân trước đã. Có một sự khác biệt giữa việc được yêu và được yêu theo một lối lành mạnh. Có một sự khác biệt giữa tình yêu của một cuộc tình thoáng qua và tình yêu của người duy nhất có thể biết cảm xúc của ta bằng cách nhìn vào mắt ta. Và có một sự khác biệt giữa tình yêu đòi hỏi ta làm điều gì đó cho nó, và thứ tình yêu ấy xuất hiện thậm chí trước khi ta yêu cầu. Ta cần yêu bản thân trước khi ta tìm thấy mối tình thứ ba ấy, bằng không, do thiếu một lời giải thích hay hơn, ta sẽ cứ tiếp tục hẹn hò với những người khiến con tim ta tan nát. Bí mật để tìm được linh hồn sinh đôi của chúng ta là học cách yêu thương bản thân ta vô điều kiện. Học cách yêu bản thân thật sự tức là hiểu rằng tình yêu đến từ người khác sẽ không bao giờ quyết định được giá trị bản thân ta. Khi trải qua hành trình này, chúng ta nhận ra mình chưa bao giờ mưu cầu thứ tình yêu tuyệt vời nhất hay thậm chí là mối quan hệ tốt nhất. Chúng ta thật sự đang theo đuổi con người tốt nhất của mình. Không phải người yêu cũ không yêu chúng ta đủ, mà đúng hơn là chúng ta không yêu mình đủ. Chúng ta không yêu mình đủ để rời bỏ một cuộc tình khi mọi dấu hiệu tiêu cực đều xuất hiện. Chúng ta không yêu mình đủ để chính ra một người đàn ông vô cảm. Và chúng ta không yêu mình đủ để kiên trì với điều chúng ta biết là mình xứng đáng. Vậy nên, chúng ta chọn những bài học đau đớn và hỗn loạn, ngay cả trong giai đoạn thử nghiệm của cuộc tình thứ ba. Chúng ta có thể cần phải học cách yêu thương bản thân vô điều kiện, để không cần tới sự công nhận từ người khác, để tự tin vào chính mình và những hoạt động của chúng ta, có thể trở thành người bên vực cho chính mình và hiểu rằng bất kể chuyện gì, bất kể ai có thể đến hoặc ai có thể ra đi, chúng ta vẫn cứ yêu khi chúng ta thật sự đã có được thứ tình yêu ấy dành cho bản thân. Chúng ta phải trải qua tất cả mọi thứ để đạt tới điểm này. Nếu trong lúc nghe những dòng này, ta nhận ra mình vẫn còn đang ở trong quá trình ấy, điều đó thật tuyệt vời. Nó tuyệt bởi vì ta đang trên chặng đường này. Ta đã không chọn lối thoát dễ dàng bằng việc có một ai đó ở cạnh tối nay chỉ để cảm nhận được hơi ấm từ cơ thể. Nó tuyệt vì ta ý thức được rằng chẳng có thứ tình yêu nào tốt hơn tình yêu nào, mà chỉ duy nhất một tình yêu mới giúp ta trở thành phiên bản tốt hơn của bản thân mình. Việc ta lựa chọn người yêu dựa trên việc ta cảm nhận ra sao về bản thân thật đơn giản. Lúc ban đầu trên con đường tình ái, ta chọn người bạn tâm giao và đam mê duy nghiệp, vì họ duy trì những tổn thương của ta và nuôi dưỡng sự lệ thuộc nghiền ngập của ta. Họ kéo dài tình trạng mà chúng ta vốn duy trì, và họ phản ánh nơi chúng ta đang sống về mặt tinh thần và cảm xúc vào lúc đó. Một khi chúng ta đón nhận linh hồn sinh đôi của mình
và bắt đầu cảm thấy bản thân đang thức tỉnh trước thứ tình yêu vô điều kiện đó. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể chọn được một người đối với ta như thế. Nền tảng này của tình yêu bản thân là điều cuối cùng, vì chúng ta sẽ chỉ có khả năng chấp nhận tình yêu từ người khác khi ta đã trao nó cho bản thân mình. Chúng ta sẽ chỉ có thể chấp nhận tình yêu vô điều kiện từ linh hồn sinh đôi của mình một khi ta đã trao nó cho chính mình. Một khi ta đã học được rằng chúng ta là ai khi tách biệt khỏi bất kỳ người yêu nào, chúng ta là ai ngoài những nỗi sợ hãi, bất an hay cô đơn, chỉ khi chúng ta đã đối diện với những người đối xử tệ với ta và vươn lên mạnh mẽ hơn bởi vì có họ. Tuy nhiên, chúng ta đến được chỗ này, nhu cầu cần đến linh hồn sinh đôi của ta công nhận giá trị của họ, và chính chúng ta mang lại cho cuộc sống của ta sẽ tạo ra một động năng hoàn toàn khác biệt. Không phải ai cũng có thể giúp ta trở thành con người tốt nhất của mình, và khi tuyên bố một mối tình nào đó là tốt đẹp nhất, điều mà chúng ta thực sự đang nói là chính thứ tình yêu đó cho phép ta cảm giác ta có thể trở thành con người tốt nhất của mình. Chúng ta chọn những người, những đối tác và những mối quan hệ góp phần kéo dài tổn thương của ta, hoặc ta chọn những người giúp ta chữa lành tổn thương và trở thành con người tốt nhất của chúng ta. Ta chọn những người tiếp tục một chu kỳ, hoặc những người bắt đầu một chu kỳ mới. Những lựa chọn sáng suốt. Chúng ta chỉ đến với nhau vì chúng ta cam kết với công việc cá nhân của riêng ta. Chúng ta quả thực không thể chọn họ cho đến khi nào chúng ta đã chọn bản thân mình. Khi ta biết mình cần gì, muốn gì, ao ước điều gì, thậm chí những gì mà ta không thể nhượng bộ, và khi ta có thể yêu thương mình một cách toàn diện, lúc đó, chỉ đến lúc đó, chúng ta mới có khả năng không chỉ nhìn ra giá trị ở linh hồn sinh đôi của chúng ta, mà còn có khả năng chọn chấp nhận họ. Cho dẫu thứ tình yêu này chứa đựng quá nhiều điều mầu nhiệm, thiêng liêng và phản ứng hóa học gắn liền với nó, nhưng nó cũng rất thật. Nó thật đến nỗi trên thực tế chúng ta cần sống thật với chính mình trước khi ta có thể nhìn thấy linh hồn sinh đôi của chúng ta. Đó là thứ tình yêu liên tục thách thức ta, nhưng đồng thời cũng sẽ yêu ta một cách mãnh liệt. Người ấy sẽ không nói cho ta những điều ta muốn nghe, mà là những điều ta cần nghe. Trong mối quan hệ linh hồn sinh đôi, chúng ta thấy được bản ngã cảm xúc của mình, những vết thương tinh thần mà chỉ có ta mới có thể chữa lành cho bản thân. Không phải vì ta chẳng cần đến người khác, mà bởi vì không ai có thể làm thay việc này cho ta. Ta không thể trưởng thành nếu không được thách thức. Chúng ta phải tạm thời để họ ra đi, hay thậm chí quy hàng trước cuộc hành trình và tin tưởng vào tiến trình. Điều này có nghĩa là trong những thời điểm ấy, họ có thể chưa sẵn sàng để chọn chúng ta, vì họ vẫn đang học cách làm thế nào để lựa chọn bản thân họ. Tình yêu được san sẻ ấy không đi cùng với bất cứ điều kiện nào. Kiểu tình yêu này vượt lên trên khía cạnh vật chất để chạm đến khía cạnh tâm linh. Bất luận chuyện gì xảy ra, em vẫn cứ yêu anh. Có một sự thấu hiểu rằng chúng ta nên xa nhau một thời gian, không phải vì chúng ta chán nhau,
mà vì chúng ta biết từ tận đáy lòng rằng họ chỉ có thể thực hiện nhiệm vụ mà họ cần phải làm nếu họ không ở bên ta, và ta chỉ có thể thực hiện nhiệm vụ của ta một mình. Điều này rất khác biệt với giai đoạn thử thách hay bỏ chạy. Đôi khi thử thách khó nhất của tình yêu là buông bỏ và tin tưởng rằng nếu hoặc khi ta đã được an bài thì trước sau gì cũng sẽ quay về bên nhau. Chúng ta hoàn toàn có thể trưởng thành trong những mối quan hệ khác, nhưng có một cường độ và một chiều sâu hiện diện ở linh hồn sinh đôi của ta mà không người nào khác có thể làm thỏa mãn. Nửa còn lại. Chúng ta là nửa còn lại mà ta trước giờ đang tìm kiếm. Chính tình yêu này cho chúng ta thấy rằng ta chưa bao giờ tìm kiếm nửa còn lại, mà đúng hơn là ta đang trên hành trình trở thành nửa còn lại cho bản thân ta, để cuối cùng ta có thể bộc lộ theo cách đó cho người khác thấy. Bởi vì trở thành con người tốt nhất của ta nghĩa là hiểu rằng công việc của ta vẫn đang còn dang dở, rằng nếu ta không trao cho bản thân tình yêu và sự tha thứ, ta sẽ không đời nào có thể chấp nhận nó từ một người tình. Chúng ta quan tâm đến tình yêu thứ ba theo cách ta quan tâm chính mình, vì họ là người không chỉ giúp ta hoàn thiện mình hơn mà còn dạy ta cách yêu thương bản thân mình. Không hẳn vì họ là điều tuyệt vời nhất, mà vì ta trở thành con người tốt đẹp nhất khi ở bên họ. Ta không bao giờ biết được khi nào ta sẽ vô tình tìm thấy tình yêu. Ta không chỉ muốn có được tình yêu, mà ta muốn có tất cả những gì thuộc về tình yêu. Ta muốn một chiến binh nồng nàn, dịu dàng, lịch lãm, nhạy cảm, trung thành và hài hước. Và người ấy sẽ nhìn thấy bộ dạng lôi thôi của ta vào buổi sáng sớm mà không chạy trốn hết. Ta muốn cảm giác được thấu hiểu. Ta đang tìm kiếm một người bạn tâm hồn, chứ không chỉ là một người bạn đời. Ta sẽ thu hút vào những người đã được an bài sẽ dạy cho ta những bài học, và ta sẽ biểu lộ những điều ta sợ hãi hay khao khát tùy thuộc vào những gì mà ta bộc lộ. Không thể nào yêu hai lần theo cùng một cách, do đó cách ta hiểu và thể hiện tình yêu cũng cần phải thay đổi. Sẽ có một người giống như một chiếc chìa khóa ăn khớp với một ổ khóa, sẽ có khả năng mở được chúng ta theo cách mà trước đây chưa từng có ai làm được, hay sau này cũng sẽ không có. Sẽ có một tình yêu sẽ là người thay đổi mãi mãi chúng ta và cách chúng ta yêu. Người ấy sẽ thay đổi vĩnh viễn mối quan hệ mà chúng ta đang có với bản thân. Sẽ có một người yêu ta theo một cách mà ta vận hành ao ước, cũng tương tự như cách mà ta cần phải học để yêu chính mình. Chúng ta có thể gọi người này là linh hồn sinh đôi của mình, nhưng sự thật là họ chỉ là chính họ mà thôi. Một con người bình thường học cách yêu thật phi thường. Họ là độc nhất vô nhị, họ là tất cả, họ vượt lên trên bất kỳ định nghĩa nào. Không phải vì siêu năng lực, mà vì họ lại với ta,
trong khi họ có thể ra đi. Họ cố gắng làm mối quan hệ trở nên tốt đẹp, trong khi họ có thể từ bỏ, và họ cứ yêu khi có vẻ như là bất khả thi theo nhìn nhận của mọi người. Họ giúp ta ngày càng là chính mình hơn, ngày càng trở nên giống với con người mà ta muốn trở thành hơn. Một người luôn ở đó, nhưng có lẽ chúng ta không biết làm sao để tìm được. Người muốn thức tỉnh ta trước những khả năng tồn tại bên ngoài vương quốc của những điều có thật, và một người cho chúng ta thấy rằng yêu bản thân ta chẳng có gì khác ngoài việc chấp nhận bản thân ta như chúng ta vốn đã là, cũng giống như họ. Đó là cuộc hành trình tìm kiếm tình yêu bất diệt, thứ đã và sẽ luôn luôn ở lại với chúng ta. Học được rằng chúng ta phải là con người thật của mình. Chúng ta phải đưa ra lựa chọn cam kết với chính mình và với sự thật của mình trước khi chúng ta có thể chung sống hòa hợp với người khác. Nhưng ta cũng cần phải hiểu và chấp nhận rằng trong mối quan hệ này, bản tính của chúng ta sẽ phơi bày. Ta sẽ gây tổn thương cho người mà ta nói lời yêu. Ta sẽ mắc sai lầm và ta sẽ thử lại lần nữa, vì đó là tình yêu. Và tình yêu luôn luôn đáng để ta cố gắng, đáng để đánh đổi bằng bất cứ thứ gì. Chúng ta không còn cần đến mối quan hệ với những người chưa sẵn sàng về mặt tình cảm. Đó là biết rằng ta đáng giá hơn mấy thứ tình một đêm. Và quả thật, nếu chúng ta muốn thu hút những điều ta muốn, thì khi đó chúng ta phải bắt đầu đưa ra những lựa chọn phù hợp với nó. Chẳng có ai biết được ta cần gì ngoại trừ bản thân ta. Những điều quan trọng nhất không phải chúng ta gọi tình yêu là gì, mà là tình yêu ấy đại diện cho điều gì đối với chúng ta. Chúng ta sẽ luôn luôn kết thúc chính xác ở nơi mà chúng ta được an bài và cùng với một ai đó. Tình yêu là không từ bỏ, nhưng cũng không cố chấp với những điều vô vọng, hết thuốc chữa. Tìm thấy tình yêu bất diệt của ta là học cách sống thoải mái với tình trạng độc thân của ta. Đó chính là tự hẹn hò với chính mình và có những ngày cuối tuần hẹn hò cùng mấy cô bạn gái. Chúng ta thà ngủ một mình còn hơn tỉnh dậy với nỗi hối tiếc. Đó là thấy ổn thỏa khi trở nên khác biệt. Đó là về việc có thể thức dậy mỗi sáng và sẵn sàng thử lại lần nữa. Vấn đề của tình yêu không phải đóng cửa trái tim, ngay cả khi ta đang tổn thương. Vấn đề là mở rộng lòng mình, thay vì nghĩ rằng tình yêu sẽ không quay lại. Hành trình tìm kiếm tình yêu vĩnh cửu là hiểu rằng đau đớn là một phần của quá trình này. Chúng ta phải mở toang cánh cửa trái tim đầy xẻo ra để cho tình yêu bước vào đời mình. Các mối quan hệ buộc phải thất bại để ta có thể học được những gì không nên làm vào lần tới. Và đôi khi chúng ta phải để cho người ấy thật sự ra đi, để rồi chúng ta có thể nhận ra mình không muốn sống thiếu họ. Toàn bộ công cuộc tìm kiếm tình yêu này là để học hỏi, để vẫn mở rộng lòng đón nhận nó, đặt niềm tin vào nó, vào bản thân ta và hành trình này. Đó là đưa ra một cam kết không đánh mất bản thân trong một mối quan hệ, nhưng cũng không kiềm giữ tình cảm của mình. Đó là khi ta ăn hưởng một cách thật sâu sắc thứ tình yêu ta giữ lại cho bản thân, đến mức chúng ta nhận ra đó không phải là thứ ta cần truy cầu ở bên ngoài.
Chúng ta không bao giờ thiếu yêu thương, ngay cả khi chúng ta độc thân. Vậy ta vẫn luôn yêu thương mình nhiều biết nhường nào. Chúng ta từ bỏ những dự phòng của mình và chúng ta dừng lướt các ứng dụng hẹn hò lúc đêm khuya khi hiểu rằng người ta muốn không phải là kẻ lên giường với ta, mà là một người thức dậy cùng ta. Đó là sự chấp nhận rằng chúng ta muốn tất cả mọi thứ về tình yêu chỉ bởi vì chúng ta đã trao tất cả cho bản thân ta trước rồi. Chúng ta học được rằng ta xứng đáng với những điều tuyệt diệu hơn. Ta xứng đáng với những điều tuyệt diệu đơn giản vì chúng ta đã là điều tuyệt diệu kia. Chúng ta chấp nhận rằng ta muốn sự độc lập và đồng hành. Chúng ta muốn có khoảng thời gian riêng tư một mình và lên giường với một ai đó mỗi đêm. Chúng ta muốn bay cao, bay xa và tự do trong thế giới rộng lớn mà đẹp đẽ này. Và chúng ta muốn có ai đó ở nhà khích lệ chúng ta. Hành trình này là về việc học hỏi không chỉ chúng ta là ai hay tình yêu là gì, mà chúng ta muốn được yêu như thế nào để đạt được trọn vẹn tiềm năng của mình, để tiếp tục trở thành phiên bản đó của bản thân mà chúng ta sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Chúng ta dừng tìm kiếm tình yêu. Chúng ta ngừng tin rằng chúng ta có quyền kiểm soát với tất cả mọi chuyện, và chúng ta chỉ đơn giản là bắt đầu hiện hữu trong tình yêu. Bởi chúng ta là tình yêu, chúng ta yêu bản thân mình và chúng ta yêu cái khả năng của những gì sắp diễn ra, ngay cả khi chúng ta không biết điều đó sẽ là gì. Và chúng ta thấy ổn với điều đó. Chúng ta dần dần chung sống hòa bình với nó. Đó là khoảnh khắc làm thay đổi tất cả mọi thứ. Đó là khoảnh khắc mà chúng ta tình cờ gặp lại tình yêu một lần nữa. Và chúng ta nhận ra nó chưa bao giờ là thứ có thể bị cưỡng ép hay thuyết phục. Không bao giờ là thứ nằm ngoài sở hữu của ta, mà đó chính là mục tiêu chúng ta đang trên hành trình để đạt tới. Một hành trình để cho linh hồn sinh đôi của chúng ta tìm thấy ta và sẵn sàng cho chuyện đó khi họ tìm thấy.